không nghe lời mẹ nai mẹ và nai con sống trên một khoảnh đồi một hôm nai con nói mẹ cho con đi chơi loanh quanh nhé nai con vội chạy đi ngay nai con mải chơi không nghĩ đến đường về trời tối dần nó lạc trong rừng không tìm được lối về bỗng nai con nghe thấy nai mẹ gọi nai con về thôi nai con chạy đến chỗ mẹ nai mẹ dắt con về nhà nai con ân hận nói con xin lỗi mẹ từ nay con không đi chơi xa nữa